Vậy. Rồi. Hello. Này. Rồi. Rồi để nào. Đấy. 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 Hiền mới. Hiền. Thôi. Đây. Phải. Hiền on. Hiền. Hey! Wow! Su sri ta có khi mà đong tiên 2-3 ngàyនេះគឺយើងនំគ្នានឹងមកញ៉ាំជពូតែម្ដងណាវ៉ាជពូរបស់យើងធំមែនទេមកនេះមកទេរបស់យើងមកបុករួចហើយវ៉ាណា Oh my god! Wow! វ៉ានេះទេរបស់យើងអូ quả khơi sọt trong bó đây này wow wow luôn dân wow wow mày mới lên cho nhắm không wow lồng nhắm pu này wow này nhắm đi thông như kia này ô wow này wow từ đầu mình tên này wow này đậu đủ đậm từ tràn này còn là khơi còn sọ từng múa đây này No God please no mở nice. Wow. Ngoài mình tươi mà này wow làm chưa thân wow wow này wow tôi nấu à wow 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 làm mình tươi wow má đi wow wow ăn cái gì cua với chanh này wow wow chít mà wow này muốn biết đậm tươi tràn wow này này wow wow làm mình chơi nè wow cả tháng đi này wow này wow đậm tươi tròn tròn này anh mong wow chín mong wow này ô này wow này ngại mong
Tự rồi. Này mới biết này. Ồ, ngày mình tên này này đã. Ồ, này thằng từ nó. Ồ, này đậu với tràn này từ nó dạ ua rõ đi nữa là thứ wow đại thái mà tao chơi không này bạn này wow này từ nó tiếp đây này wow Ha. Cái đó coi này rồi này này nó coi rồi ai mong ai mong chặt tôm nha nha nấu à lại thái mất và thái mong con chẳng anh mà đã tham chết ỏm trời linh này chết rồi wow nè wow nhà mũi phải mình tới nè wow phải mà phải mà phải mà phải mà wow này tịch này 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 nó ngay không này này đã cho à ha nước à wow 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 nữa à
Ăn mới. Rồi, ăn mới. Ăn mới. No, God! No, God, please, no! No! Bỏ sang anh. Nơi phụ điện. Ông bà. Trời. Bỏ sang anh. Ông bà. Đi lẽ. Bỏ sang anh. Bỏ gạo đi. Ha ha ha!